Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ kiểu không làm video YouTube. Mình mới đăng một cái YouTube Sushi và mình muốn nói là nếu các bạn muốn mua sushi thì hãy nhắn tin cho mình theo sát mình bán, nhưng mà mình sẽ không làm video về không báo giá gì hết, mình không bán sushi nữa. Các bạn muốn mua thì nhanh tay nha. Mình chỉ làm về video collection sushi của mình, và mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sushi dạy của mình nha. Bạn nhanh tay nếu muốn mua nhá. Chắc mình sẽ kiểu sắp nghỉ bán kiểu mấy tháng nữa thì các bạn không mua thì mình sẽ làm collection, sẽ không nghỉ bán nữa. Các bạn muốn mua thì ID cho mình nha. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Mình like, share, subscribe kênh của mình. Bye bye.